Xin chào. How are you doing? Good evening, ladies and gentlemen. It's my pleasure to be here with you in Ho Chi Minh City tonight. Xin chào buổi tối tất cả các quý vị và hôm nay tôi thực sự vinh dự khi có mặt ở đây tại Hồ Chí Minh. My name is Scott Curse. I'm the CEO of CAREFOR Global New Zealand. Tôi là Scott Curse, tôi là giám đốc điều hành của CAREFOR Global New Zealand. This evening I'd like to share with you a little of what we are doing in CAREFOR Global New Zealand, our vision, our values, and how we are supporting you in the businesses that you operate. Và hôm nay tôi sẽ đại diện CAREFOR Global New Zealand để chia sẻ với quý vị về tầm nhìn, về sứ mệnh, về những giá trị và về cách mà chúng tôi sẽ hỗ trợ cho quý vị để thực hiện hoạt động kinh doanh của mình. But first, a little about me. I hail from the beautiful land of New Zealand. My family have lived in New Zealand for 7 generations. I was born in a small rural town in New Zealand. Và một chút về bản thân tôi thì tôi được sinh ra và lớn lên tại mảnh đất New Zealand xinh đẹp và gia đình tôi 7 thế hệ đã sinh sống tại đây. Tôi được sinh ra tại một thị trấn nhỏ xinh đẹp tại New Zealand. If there's one thing that growing up in New Zealand does, it instills in you a very deep sense of nature and the environment. Và một điều tuyệt vời khi được sinh ra tại New Zealand đó là sâu trong tâm hồn mình có một tình yêu dành cho thiên nhiên, dành cho môi trường. Probably because we spent so much time outside when we were kids. Và tôi đã dành rất là nhiều thời gian ở bên thiên nhiên môi trường khi mà tôi còn là trẻ con. I attended university in New Zealand and embarked on a 30-year career at PwC, the major accounting firm. Tôi học đại học tại New Zealand và tôi đã có 30 năm làm trong một tập đoàn kiểm toán đó là PwC. Following that, I spent 5 years running a global software company from New Zealand. And then I had a problem. What to do next? Và sau đó thì tôi có 5 năm giữ vị trí điều hành trong một công ty về phần mềm trên toàn cầu. Tuy nhiên thì có một vấn đề đã xảy ra, câu hỏi là tiếp theo tôi phải làm gì? That problem was solved by CAREFOR Global New Zealand. What I get up out of bed for every morning is the opportunity to bring to you the products that we develop and manufacture in New Zealand. Và vấn đề đó được trả lời bằng CAREFOR Global New Zealand. Và mỗi buổi sáng khi tôi thức dậy thì điều thôi thúc tôi đó chính là những sản phẩm tuyệt vời mà tôi có thể mang đến đây dành cho quý vị. We operate CAREFOR Global New Zealand according to a simple set of principles. First, we care for people. Secondly, we care for the planet. Và chúng tôi đã vận hành CAREFOR Global New Zealand dựa trên 2 nguyên tắc. Nguyên tắc thứ nhất đó là chúng tôi quan tâm đến con người và thứ hai đó là chúng tôi quan tâm đến hành tinh này. And why we do that is because we believe that our health as individuals is nurtured by the health of the planet. To the extent that our planet is healthy, so will we as individuals be healthy too. Và cái nguyên tắc đó nó rất là đơn giản thế này, đó là chúng tôi tin tưởng rằng là sức khỏe của mỗi cá nhân của chúng ta thì sẽ liên quan đến sức khỏe của trái đất. Và khi mà chúng ta chăm sóc một trái đất khỏe mạnh thì quay ngược trở lại chúng ta cũng sẽ là mỗi một cá thể khỏe mạnh trên trái đất này. Those two principles inform 4 operating kind of rules that we operate in our business. First rule is naturalness. Và 2 cái nguyên tắc cơ bản này thì đã hình thành nên 4 cột trụ cơ bản trong hoạt động kinh doanh của chúng ta. Và cái cột trụ đầu tiên đó chính là tính thiên nhiên, tính tự nhiên. You can be sure that CAREFOR Global New Zealand products are free of harmful chemicals and additives. They do not contain chemicals and additives. Và các bạn hoàn toàn có thể tin tưởng rằng là tất cả các sản phẩm của CAREFOR Global New Zealand thì hoàn toàn không có các thành phần, các chất độc hại. The second principle we operate by is referred to as stewardship. And what I mean by that is that we do not own the planet, we borrow it from our children. Và cái nguyên tắc hoạt động số 2 đó chính là tính quản trị. Đó là một điều rất là đơn giản, đó là chúng ta không sở hữu hành tinh này mà chúng ta mượn nó từ thế hệ con cái của chúng ta. Therefore, every operating decision, every initiative, every new development
We think very carefully about environmental impact and sustainability before we embark on those initiatives. Và chính vì thế cho nên mỗi sáng kiến, mỗi một quyết định, mỗi một hành động mà chúng tôi chuẩn bị đưa ra, chúng tôi đều suy nghĩ rất là kỹ về những tác động tiếp theo của nó đến sự phát triển bền vững của tự nhiên và của môi trường. The third principle we operate by is integrity. We apply the very highest standards of ethics in our business because we believe that is the heart of a sustainable business, is one that operates with integrity and ethics. Và cái nguyên tắc số 3 đó chính là tính liêm chính của công việc kinh doanh này. Và tất cả những hoạt động vận hành cũng như tất cả những quyết định của chúng tôi đưa ra đều được dựa trên một nguyên tắc, đó là tuân thủ các quy tắc về đạo đức. The final principle is one of quality. New Zealand operates some of the highest quality standards for the manufacture of dairy products in the world. What that means for you as our customers is you can be sure that a CAREFOR product is safe and effective. Và cái cột trụ cuối cùng đó chính là chất lượng, và chúng ta đều hiểu rằng là New Zealand là quốc gia mà áp dụng những tiêu chuẩn sản xuất nghiêm ngặt nhất cho các sản phẩm từ sữa. Vì thế cho nên với một tư cách là khách hàng thì các bạn hoàn toàn để yên tâm rằng là mỗi một sản phẩm của mình sử dụng đều được đảm bảo chất lượng nghiêm ngặt tối đa. So we're immensely proud to bring to you a New Zealand product manufactured by a New Zealand company. Và chính vì thế chúng tôi vô cùng tự hào là có thể đem đến cho quý vị những sản phẩm của New Zealand được sản xuất bởi một công ty New Zealand. Our products are crafted very thoughtfully with healthy, active adults in mind, and with the goal of giving our customers additional active, healthy years to their lives. Và chúng tôi đã thiết kế sản phẩm này với cái đối tượng khách hàng mục tiêu trong đầu là dùng cho những người mà mong muốn khỏe mạnh hơn, và nhờ sử dụng sản phẩm tôi hướng đến là họ sẽ có thêm những tháng năm khỏe mạnh nữa trong cuộc sống của mình. I'd like to share with you. Cảm ơn. I'd like to share with you some examples because lots of people talk about sustainability and the environment. I want to share some real examples with you this evening. Và hôm nay tôi muốn chia sẻ một vài ví dụ nho nhỏ vì là chúng ta đang nói đến chủ đề là phát triển bền vững như thế nào. The first example relates to transportation of our product. As far as we possibly can, we ship product by sea. The reason we do that is the greenhouse gas emission profile of sea transport is significantly lower than other forms of freight. Và cái đầu tiên tôi muốn chia sẻ đó là về phương thức vận chuyển, và bằng cách tốt nhất mà chúng tôi có thể lựa chọn thì chúng tôi sẽ ưu tiên lựa chọn phương thức vận chuyển bằng đường biển, bởi vì với phương thức này thì chúng tôi sẽ giảm thiểu được các khí thải có hại với môi trường so với các phương thức vận chuyển khác. The second concrete example relates to packaging. With the discussion around the use of compostable packaging still unresolved, we elect to use 100% recycled packaging in our product. Và cái ví dụ điển hình số 2 đó là về cách mà chúng tôi đang đóng gói bao bì của sản phẩm. Và mặc dù là những cái lý thuyết về việc bao bì tái chế còn chưa được rõ ràng, tuy nhiên thì bằng cái nỗ lực tối đa của mình, chúng tôi sẽ dùng 100% các bao bì là những nguyên liệu có thể tái sử dụng. These two examples illustrate that when you buy a CAREFOR Global New Zealand product, not only are you buying a great product, but you can be sure that we've thought hard about minimizing the impact of that product on the environment. Và chính vì thế nên khi mà quý vị mua một sản phẩm của CAREFOR thì chúng ta không chỉ mua một sản phẩm tốt, mà chúng ta đang mua một sản phẩm được đầu tư bằng tất cả các tâm huyết để có thể bảo vệ tối đa cho môi trường. I'd like to share two further examples, not related to the product itself, but the way in which we manufacture it. Và ví dụ tiếp theo thì tôi chia sẻ nó sẽ xa hơn, không chỉ là sản phẩm mà còn về cách mà chúng tôi sản xuất sản phẩm như thế nào. The first of these relates to the use of water in the manufacturing process. We have practically eliminated the use of water in both the manufacturing process and in factory clean downs. That means our use of that precious resource is practically eradicated.
Và một ví dụ nữa tôi muốn chia sẻ đó là trong cách chúng tôi sử dụng nước khi sản xuất. Và trong quá trình sử dụng nước thì không chỉ đảm bảo là sử dụng tối đa tối thiểu cái lượng nước có thể, chúng tôi còn sử dụng tái sử dụng nước để trong quá trình tẩy rửa. We also apply a reduce, reuse, recycle approach to waste from our factory. So to the extent that waste items cannot be reused or recycled, we try hard to eliminate them from the process completely. Ngoài ra thì chúng tôi còn cố gắng tái sử dụng các rác thải trong quá trình sản xuất, và tất cả những rác thải mà không được tái sử dụng chúng tôi sẽ giảm thiểu để có thể làm ra những loại rác thải này. The last thing I'd like to talk about this evening is quality. And that's the quality controls and systems that factories that produce our product operate under. Và trong một trụ thứ tư tôi đã nói đó là về chất lượng sản phẩm, thì trong các nhà máy chúng tôi đã thực hiện cái quy trình kiểm soát rất là nghiêm ngặt về chất lượng sản phẩm. New Zealand has 263 registered dairy manufacturing plants. Of that number, only 12 are licensed to meet the GB standard for manufacturing infant dairy formula. Trong số 263 nhà máy sản xuất sữa tại New Zealand thì chỉ có 12 nhà máy đạt đủ tiêu chuẩn để sản xuất sữa cho trẻ em. What's so important about that is that you can be sure when you buy a CAREFOR global product that's manufactured in New Zealand, it will have been manufactured in one of those 12 plants. The plant that we use at the moment is one of them. The plant that we are going to bring online very shortly is also one of those plants. Điều mà quý vị có thể tự hào đấy là khi mà chúng ta mua một sản phẩm của CAREFOR Global thì sản phẩm là được sản xuất trong một trong 12 nhà máy này. Và sắp tới đây nhà máy tiếp theo mà chúng tôi sẽ đưa vào dây chuyền sản xuất cũng nằm trong top 12 nhà máy này luôn ạ. So, in closing, when you buy a CAREFOR Global NZ product like Coloss IG Gold, not only are you getting a great health food and dairy supplement, but you're also helping the health of yourselves, your customers, and future generations. Và một điều rất tuyệt vời đó là khi mà chúng ta mua một sản phẩm của CAREFOR, ví dụ như là Coloss IG Gold, thì chúng ta không chỉ giúp cho sức khỏe của mình, giúp cho sức khỏe của gia đình mình, mà còn giúp cho sức khỏe của rất là nhiều người khác nữa. You're also joining our movement to reduce the impact of making our product on the planet. Và đồng thời chúng ta cũng đã tham gia vào quá trình mà CAREFOR đang làm để có thể tạo ra sự phát triển xanh bền vững ở trên trái đất. I stand before you this evening not just as the CEO of CAREFOR Global NZ, but as a husband, a father, a citizen of planet Earth. And I'm so proud that the product that we manufacture improves the health of people and improves our planet. Hôm nay thì tôi đứng ở đây trước mặt quý vị không chỉ là giám đốc điều hành của CAREFOR Global New Zealand, mà tôi còn là một người chồng, một người cha, là một người công dân của hành tinh này giống như quý vị. Và chúng tôi hoàn toàn tin tưởng rằng là khi mà chúng ta đang mua sản phẩm này, chúng ta dùng sản phẩm cũng là chúng ta đang bảo vệ hành tinh và môi trường này. So it just remains for me to say thank you, Gunnar, for your time, your trust, and for helping us make a better world. Và một lần nữa tôi xin gửi lời cảm ơn vì quý vị đã lắng nghe, đã tin tưởng và đã cùng với chúng tôi để có thể làm cho thế giới trở nên tốt đẹp hơn. Xin cảm ơn. Một tràng có tay thật lớn dành cho ngài Scott, giám đốc điều hành CAREFOR Global New Zealand. A huge round of applause for Mr. Scott Lược, CEO of CAREFOR Global New Zealand. And please go back to your seat of honor. Và tiếp theo xin mời